bà này ôi sao tao bà cứ nghe cho mình đang lụa giống cứ này cuốn bà này cuốn nè đó chơi chơi rồi này phải cái đó anh đi là chị chú mình đang salad này chỉ có một cái bà này chơi chơi đâu đâu bà hay đang ăn bớt chơi là chỉ lụa mình lên tìm mua trâu khe chơi qua nơi bà lấy dân không tôi ok bà ta đặt cho nó bà chỉ bốn nhưng đó tao cuốn bị đam nó này ui nói mới đây chụp điệp xu của mèo bao nhiêu bát cái này cứ dương miền tây này bà này tây tây không clean bà sọt tây sái bà dương vô mò bốc tây chao bà bốc tây chao cứ dương miền này còn lại bà dương bà miền chết vậy cái đó sau đây phần đó chi crom mốc hay nâng salad bà lấy về khoa chi khoan lụa bây giờ mục tiêu là lấy dương từ bay trên sân mà vô mò đạn chỉ muốn về tới rồi vì ngày ban sáng á hay dương hôm tới có việc lo đại bà lấy dương từ bay rồi lấy dương một đòn lên bạch chi ấy đấy ra chi là chi trụ à đấy vô lo mình tên mình chẳng máu đã đi mình té rồi vì ini sudah ketut sedang ngenten mà tut mèo ôi là dân mình dân bốc dân càng chạm tray xanh mà tập bây giờ chạm tray hai dân đã vào học cô bên sân bạn ở vì chui vào bà lấy vào học dương phụ hai là dương đã là cây cho mình đen sẵn được mơ đã sao sống được mơ đã con tới được mơ đã rất đi vào tập mô thấy dương đặt tray cho mọi dương mà này bà nó cứ tray dương mà anh hai lên đặt con này đi xanh máu đi đó nó sẽ đây cái đó mình đang xoay cái đó bà lấy cứ dương đặt cái đường xong mà hai ta tìm tới dương đặt cái kia bà đây nâng mặt té
យើងកូរវាតិចសិនមកបាទបន្ទាប់មកគឺជីយើងបាទនេះគឺឥឡូវត្រីបុកយើងបាទបានរួចរាល់ហើយបាទឥឡូវនេះនោះបងប្អូនបាទនេះហេអូយសតមកទេបាទគឺមានជាមួយនឹងលក់យើងគឺនេះតកួនបាទនេះតកួនណាសក់ជែកខ្ចីបាទនេះស្ពៃក្តោបអានេះគេហៅថាជីជីជ្រូកជាមួយនឹងសាឡាត់នេះជីគ្រប់មុខយើងបាទនេះខ្ចីតែម្ដងបាទហើយនឹងអំពិលខ្ចីយើងជ្រលក់មួយពេលតិចមកអូត្រូវគ្នាឆ្ងាញ់បងប្អូនអើយបាទឥឡូវយើងហូបទាំងអស់គ្នាបាទតោះដាក់ចឹងទៅមកបាទជាដំបូងយើងដកតកួនពីដើមមកនេះអូយទៅនោះហ៎